ngôi nhà chung, chương trình truyền hình thực tế về 8 bạn trẻ tài năng và xinh đẹp với những cá tính, nhiều ngành nghề khác nhau cùng sống chung trong một ngôi nhà để tìm một nửa của mình. Trong số đó có một cặp đôi bí mật, họ sẽ phải che giấu mối quan hệ cho đến khi rời khỏi ngôi nhà chung. Nếu thành công, họ sẽ nhận được phần thưởng là chuyến du lịch nước ngoài dành cho hai người, nụ cười và nước mắt, tình bạn và tình yêu. Tất cả sẽ có trong ngôi nhà chung series 2. Mời các bạn cùng theo dõi. Đình Sang, 29 tuổi, hiện là nhân viên nhân sự ngân hàng, đã trải qua 3 mối tình. Lincoln, 27 tuổi, là MC được nhiều người biết đến, tham gia chương trình với mong muốn chữa chứng bệnh sợ yêu sau 3 mối tình không thành. Thanh Loan, 24 tuổi, đang là nhân viên tuyển dụng, đã trải qua 3 mối tình. Linh Miu, 24 tuổi, công việc chính là diễn viên tự do. Cô xuất hiện trong rất nhiều video clip có lượt xem cao được lan truyền trên các trang mạng. Quỳnh Hoa, 23 tuổi, hiện vừa kinh doanh bất động sản, vừa là chủ cơ sở trồng và kinh doanh rau sạch, đã trải qua một mối tình. Tấn Chân, 27 tuổi, vũ công popping, trưởng nhóm nhảy Outlaw Squad, vừa khởi nghiệp với công ty chuyên tuyển diễn viên cho các chương trình, đã trải qua 3 mối tình. Thiên Phong, 26 tuổi, công việc chính thức là dẫn chương trình và là tác giả sách, có 2 mối tình không thể quên. Kim Anh, nickname là Misha, 26 tuổi, là MC và là một vlogger chuyên về trang điểm, đã trải qua 4 mối tình. Anh biết em nào cái nghề này không cần bận tâm. Anh không có nhìn thẳng với mặt em luôn á. Mình thật sự là như vậy luôn với em, thật sự là như vậy kể cả bên ngoài. Anh rất là chịu cho anh cô nhiều hơn. Tối hôm trước, sự giận dỗi khó hiểu của Phong với Misha đã khiến cả Trân và Lincoln ngỡ ngàng. Ngay buổi sáng hôm sau, hai anh chàng đã gặp riêng Phong để được giải đáp thắc mắc. Đó là Misha hiểu tính em là em đã lên ngủ thì cho em ngủ luôn đi. Em rất là nóng rồi. Mà nói chung là em vẫn rất là tôn trọng mọi người, mà nhà chung mà. Mình thoải mái mình làm thôi thì em mới đi tắm. không phải thấy em kể tụi anh, hôm qua tụi anh thấy hết rồi mà. Ý vì sao có chuyện gì xảy ra với nhau hết á. Tình đơn. Sau cùng thì Phong đã thú nhận. Kiểu là vậy thôi đó, ở ngoài em thích Misha đó. Xong chương trình này chắc là không là bạn luôn, chứ đừng nói gì mà. Biết thôi, đừng nói mấy em ngồi nói chuyện trước mặt Misha. Ê, tụi anh cũng có lỡ nói chuyện riêng với Misha, tụi anh cũng nói là ê, cái gì Thiên Phong thích em á thì sao? Rồi Misha nói sao? Không tin. Không tin. Không em biết nè. Không, em biết là Misha nó không tin đâu. Tại vì thật ra là em có nói giỡn giỡn Misha vài lần rồi, mình nữ dân nói thiệt nó không có tin. Tại vì cũng xác định em với Misha sẽ là bạn bè rồi. Cái chuyện thích nó là tình cảm nó còn vậy thôi. Nói chung là em đã xác định vô đây em dẹp Misha một bên, rồi tối hôm qua em dẹp luôn Miu qua một bên rồi. Dạ, thì còn hai bạn còn lại thôi. Cũng được. Rồi nghe tới bỏ dẹp Miu là cũng được rồi. Đâu có. Ý là Hoa cũng ok đó. Thì Hoa và Loan thì hai em chưa có cơ hội nói chuyện với Loan nhiều. Nhận ra vấn đề của Phong, Trân đã cho anh chàng một lời khuyên. Con gái hay làm cái trò nè, nó luôn tỏ ra là nó thích mình, nhưng mà có cái vấn đề đáng buồn nó làm gì với tất cả mọi người, đúng không? Đúng là khi mà em đặt ra bàn cân á thì em đang nghiêng tình cảm với Hoa nhiều hơn. Nhưng mà bị gì nè, do có những cái lúc á nói chuyện với Loan á, cảm thấy cô này không phải em nói là Hoa không thông minh. Ý là em thấy cái người này như kiểu là bạn nói chuyện á, thông minh á, và em là cái đứa nhiều khi cũng hay nghĩ nhiều nữa. Nói chung là hợp về cách nói chuyện. Hợp về cách nói chuyện, còn Hoa là cái người mà em thích chọc cho giận rồi chọc cho em vui kiểu vậy. Em thích chọc Hoa rồi thích sao ta. Nhưng mà bạn đã thấy Loan có vẻ khó tiếp xúc hơn hay sao hay là sao? Loan thì nên tại vì Loan đi công tác 2 ngày nên với lại đi làm quá, còn Hoa thì chắc là đúng là một phần là duyên thiệt. 3 ngày liên tiếp luôn em đi ăn trưa với Hoa hết. Vậy tiếp đi. Cái này là sự chia sẻ của bạn bè với nhau nè. Em muốn gái thích em không? Thì vậy làm sao? Quy tắc đầu tiên luôn, không quan tâm đến bọn con gái, chỉ quan tâm đến đứa nào mình muốn quan tâm thôi. Tức là nó chơi bình thường thôi chứ không có tại hiểu không? Tại vì em là kiểu em, thằng này nó hơi giống con gái với Khúc á, là con gái á, cứ mỗi lần mà nói chuyện hay nhiều hay gì mấy đứa bánh bèo ấy, không đến mấy đứa kia thì nó sẽ, nói chung ai mà nói chuyện gần hợp đó nó sẽ về bị dính vô á. Em là đang giống Khúc đó tôi nói đó, tức là em thấy ai mà nói chuyện ok cái em bị dính vô, nhưng mà tức là phải làm chủ cái chuyện đó, tức là
Tại vì có những đứa nó rất là thông minh, nó nói chuyện, nó quay lại cái chuyện nó nói chuyện ai cũng được hết đó, và đứa nào nó cũng tỏ ra nó rất là này kia nọ với mình. Biết Xì Loan là người như vậy đúng không? Là mình tưởng đó là đèn xanh đúng không? Ừ, thật ra nó đèn xanh với tất cả, nhưng mà nó sẽ lựa chọn, hiểu không? Tức là con gái á, họ quăng ra rồi có những con cá bụt thì bắt đầu lựa con cá là nặng nhất, họ câu lên. Một em đi sai, một là em đi câu cá, hai là em là con cá. Thì sẽ có đôi lúc là mình bị làm cá thì cũng ok, không sao, vì lúc mình đi câu, nhưng mà ý là em cứ như vậy thì em chỉ là con cá thôi, em không câu được ai hết trơn á. Ok. Hiểu không? Hiểu không? Phụ nữ chỉ có một thời thôi, đàn ông là có cả đời, em đừng có lo cái chuyện bây giờ. Hồi túm lại em biết phải làm gì rồi chứ coi. Tóm lại cuồng hoa đi. Vậy. Và cả ba quyết định xuống gặp Mishra để Phong có cơ hội thể hiện. Vậy? Ê, có một cái chuyện đó là không có đi ăn sáng, còn hộp salad đó qua ăn sáng được không? Ê, bây giờ có ai đi về hướng quận 4 không nhỉ? Không chở cho. Ừ. Được hả? Ừ, về nhà mà. Đi chung cái đi. Nói nếu mà cái chuyện đó và chuyện làm nó khác, Không thể làm được. Không thì giúp bạn bè thôi mà. Ủa mà hôm qua có giận thiệt không? Giận ngược lại Phong thiệt không? Không. Trời ơi, nhìn mà tôi giận ai? Nói chung là mình là bạn bè tốt, vậy thôi. Có gì cạch mặt nhau ra blog Facebook đó, tất cả mọi thứ thôi chứ đâu gì Mà đâu. thật ra có rất là nhiều những cái điểm mà làm cho Phong không quên được. Oh wow, sao là một người bạn tốt? Không cũng vậy mà. Bữa nào mình trở mặt với nhau. Mà đã là bạn tốt thì không có yêu đương gì hết, đúng không? Vậy đi. Có cái không phải với là yêu đương mà là hai cái gu của mình nó khác nhau. Đúng rồi, không biết vậy mà. Hai cái gu yêu đương của mình nó hoàn toàn khác nhau luôn. Ủa, khoan cái này nói lại. Cái gu của Misa đối với con trai thì khác chứ. Cái gu bữa Phong có nói mà đúng không? Cái gu của Phong là cũng giống Misa là cũng được đúng không? Có nói rồi đúng không? Hiểu tâm lý nè, chịu chơi nè. Đương nhiên nhưng không phải là hư hỏng gì hết, mà chịu chơi. Mày chơi tới A được thì tao cũng chơi tới A được, mày tới Z được tao cũng chơi tới Z được. Nhưng mà biết điểm dừng. Thẳng thắn hào sảng. Phong nói từ đầu Phong rất là thích tính Hoa Sa mà. Xoa tại vì đi với Hoa hoài cái vận đi với Hoa xong rồi có gì ý đồ gì với ta mà giờ cứ nhắc mà không bị lộn. Dù đã cố gắng bày tỏ, nhưng dường như Mishra không muốn hiểu lời nói của Phong. nếu mà nói về nghiêm túc mà em với Phong thành một đôi là chuyện không thể. Em sẽ bị rất là khó chịu về cái điều đó, tại vì ngay từ ban đầu chơi mình đã là bạn với nhau. Như Misa đã nói là cũng đã trải qua với nhau rất nhiều những cái chuyện rồi, hiểu tính cách của nhau rồi, hiểu câu chuyện của nhau rồi, mà bây giờ mà cứ cố chấp mà để thành một cặp đôi yêu nhau thì tự dưng sẽ bị không biết như thế nào, nhưng mà tự dưng nghĩ đến chuyện đó thì bị khó chịu trong người lắm. Ngày hôm nay cũng có một cuộc hẹn ăn trưa lần đầu tiên của Loan và Sang. Loan là người chủ động mời. Sao thấy mọi người trong nhà chung như thế này? Bây giờ là ở 5 ngày rồi không ta? Hôm nay là ngày thứ 6 nè. 6 ngày. Thấy sao? Thấy cũng sao ta? Mấy bạn nam hả? Nam dễ thương mà. Mà không ai bằng anh Sang hết trơn á. Tán tỉnh tôi không? Em thấy thiệt mà, không phải ý em nói là không ai mà em thấy là em tức là em thấy giống với cái mẫu người mà em thích đó, bằng anh đó. Nhưng mà em nói vậy thôi. Ví dụ như anh Lincoln đi. Anh Lincoln thì là soái ca rồi. Nhưng mà em thì Anh là con gái cũng mê Lincoln. nhưng mà em không thích người làm nghệ thuật. Tại vì chắc tính cách của em xưa giờ cũng không có quan tâm đến những cái đó lắm. Cho nên ví dụ như mà lỡ mà có lỡ mà hai đứa mà có quen nhau á thì không biết nói gì hết trơn á. Em không quan tâm đến cái đó. Còn ví dụ như là anh Phong á thì Phong dễ thương mà. ông sến quá. Sến hả? Ông ấy sến mà là anh thiên về tình cảm quá. Sao ông Phong nó sống tình cảm? Đúng rồi, Phong rất là thiên về tình cảm rồi, cũng viết sách rồi cũng viết tản văn rồi về tình yêu rồi gì đó. Rồi mà em thì em cũng không có kiểu thích bay bổng như vậy nữa. Không nói vậy. Rồi anh thấy mấy bạn nữ làm sao? Miêu dễ thương, xinh. Nói chuyện mắc cười. Miêu nếu làm bạn nó sẽ rất là tốt. Hoa cũng dễ thương, tính tình dễ thương, hơi công chúa. Thì Xoa cũng dễ thương.
Không, dễ thương. Rồi xong đến Loan cũng dễ thương. Xoa xinh. Tối qua anh cũng nói chuyện với Xoa. À vậy hả? Anh có nhắn tin với ai nữa không? Không. Thiệt không? À, có nhắn tin với Hoa. Anh thấy em với Hoa thì Sao là sao? em với Hoa ai dễ thương hơn? Không so sánh được, mỗi người mỗi kiểu dễ thương chứ. Ai xinh hơn? Cũng so sánh được. Tại vì xinh nó không có cái chuẩn mực. Ai hợp với anh hơn? Chưa biết. Chưa tìm hiểu Hoa rõ cho nên chưa biết có hợp hay không. Dạ anh có định tìm hiểu em xong rồi chuyển qua tìm hiểu Hoa đúng không? Giống như ông Phong á. Không. Ông không nhắn tin với em xong ông nhắn tin với Hoa á. Thì Xong ông đi đón Miu nữa. thì nhắn tin thôi mà, nhắn tin nói chuyện. Nhắn tin tìm hiểu thì nhắn tin cũng sẽ biết được. Cái đó không phải là nhắn tin tìm hiểu mà là nhắn tin để bắt đầu một cái mối quan hệ. Dạ, Chứ chưa phải tìm hiểu. Anh có muốn bắt đầu tìm Thì bắt đầu rồi. Anh nói chuyện với Hoa, nói chuyện với mọi người bình thường mà. Tìm hiểu có nghĩa là khi nào anh bắt đầu xác định là nghiên cứu rồi Tò gì? tò đi theo rồi hỏi han quan tâm này cái nọ thì lúc đó mới gọi là bắt đầu vào con đường tìm hiểu. Cái đó chỉ Cái là mấy câu đó anh toàn nhắn với em mà. Anh có nhắn cho ai nữa không? không nhắn mọi người. Thì anh là anh lớn trong nhà mà, để anh phải quan tâm hết người này đến người khác, đúng không? Trưa anh thường ăn đây hả? Dạ. Trưa anh ít đi ra ngoài lắm. Vậy hả? Ủa chứ anh ăn cơm kiểu gì? Thì ăn gần chỗ anh làm á, chứ ý là không đi xa, không có chạy xe máy đi xa. À, Nay có em đặc biệt nên anh phải cất công chạy xe máy đi. cất công đi về bắt ăn cơm bình dân. Cơm bình dân ngon mà, rẻ. Anh tính rủ thêm mấy người bạn của anh nữa đi để giao lưu cho biết người này người kia, ngân hàng này ngân hàng nọ. Mà nếu mà dẫn bạn theo thì không làm ăn gì được hết cho nên thôi. Làm ăn Thì nói chuyện riêng này kia nọ vậy đó. nói chuyện riêng này kia nọ là gì? Buổi chiều tối lại có một cuộc hẹn khác. Lincoln đã rủ Hoa đến khu trượt tuyết Nose Town để cho cô nàng biết được cảm giác mùa đông ở Pháp là như thế nào. Hello. Kẹt xe quá. Anh cũng bị kẹt xe. Ngồi Uber là thấy hồi phốc tay tùm lum hết này nọ. Rồi cuối cùng cũng tới rồi. Anh ấy nhắn tin hỏi em là hai anh em mình đi chơi mấy giờ, xong rồi kêu hay là anh đi phá hai người. Anh hai Em hả? kêu là thôi. Trời ơi. Không phải anh hai, anh Phong mà. Không à? Anh Thôi hai bỏ đi. nói chuyện lắm. Không thì đi sách với lại Loan còn muốn gì nữa. Ui trời. Anh cố giữ cho em mờ nó nguyên vẹn. Đẹp dữ. Anh thích uống cappuccino không được. Đắng vậy sao? Không, nó không có đắng nhiều đâu. Em muốn thử hết không? Nó làm gì? Người ta uống cappuccino á rất là gợi cảm thôi cho nào. Hả? Liếm môi. Thấy ghê. Phụ nữ rất là thích nhìn đàn ông uống cappuccino và đàn ông cũng vậy. Em thấy cái hành động liếm môi bất vệ sinh. Trên môi biết bao nhiêu thứ. Muốn có người yêu còn phải liếm được. Vậy mới là tự hút sống nè. Em biết cái vị bánh á nằm ở viền môi của mình á, mình chắc lại giống như kiểu bò nhai lại ấy. Nó có cái vị khác hơn nhiều so với cái vị bánh mà mình vừa trực tiếp đưa vào miệng. Chị mà Cấp lại toàn son không mà. Ngon quá không? người ta nói không phải là em đi đâu, anh làm gì. Mà là đi với ai? Đúng rồi. Em thấy ngon tại vì em đang đi với anh á. Chứ trưa nay em đi ăn cơm với anh Sam em thấy ngon không? Cũng ngon. Nói chung đồ ăn nó không phụ thuộc vào cảm xúc, thấy ngon là ngon. Trong thời gian bữa giờ em làm quen với lại mấy anh á, thấy anh nào có vẻ ổn nhất và hợp với em nhất. Anh biết là em trừ chân ra rồi. Trời ơi, em với ông Trân giống như là hai cái một bên nước với một bên lửa mà làm cái ầm vô xong. Em là nước hay em là lửa? Em hả? Em là nước. Tại vì có những câu em đã cố gắng trung hòa cả hai rồi nhưng mà không được.
Anh thì lại chuyên thuần thân thiện quá, thánh thiện. Anh đúng rồi, anh thuộc cái kiểu thân thiện quá mức. Không phải quá mức mà kiểu như ai cũng thân thiện, cái đâm ra cuối cùng lắm mối tối nằm không đó. Đấy, em đi chơi với Lincoln chưa? Rồi, em đi hết rồi. Em cũng chừa ai hết trơn hết á. Thấy sao? Nếu như mà xét một cách toàn diện cả về nghề nghiệp, cả về cái thói quen hàng ngày á, tại vì ví dụ như là em với anh là một cặp đi, thì anh sẽ có những lúc mà anh, ví dụ như anh, thời gian của anh thì tự do đúng không, còn em thì cứ phải rập khuôn như vậy, cho nên nhiều khi hai đứa cũng sẽ bị ảnh hưởng tới nhau. Đúng rồi. Nhìn vậy thôi chứ thói quen hàng ngày nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều tới một cặp nha. Hay là giờ anh nói giờ anh sẽ chuyển qua anh làm văn phòng luôn, em nghĩ sao? Anh không hợp rồi. Chuyển luôn. Ê, vậy thì em nghĩ là anh hợp với ai nhất trong nhà? Anh không hợp với ai hết trơn. Anh hả? Anh bắt đầu bế tắc. Anh sẽ không kể chuyện này với Hoa đâu. Anh muốn là trong thời gian này thì với Hoa sẽ là những cái vui vui thôi, chứ không muốn đem cái chuyện quá khứ của anh mà. Với Hoa chỉ có màu hồng cái gì? Anh chính xác là hoa màu tím của anh mới là màu hồng. Với Loan là một cuộc nói chuyện bế tắc, còn màu tím của anh chàng thì đang tận hưởng niềm vui bên người khác. Em cũng ghê vậy. Ok. Cái chỗ Ôi, này cái gì ta? Ok. sao lãng mạn quá vậy? Trời ơi, sao nó giống phim Hàn Quốc quá vậy? Đây mình phải vô tuyến nè, vô tuyến. Vô tí xong rồi mình xoay tròn tròn. Đúng rồi. ấy. Rồi, đẹp rồi. Rồi. Ok. Giống phim Hàn Quốc. Không, thì cái này rất là hay. Em chưa bao giờ nghĩ là em sẽ như thế này. Em cũng kiểu là cũng lãng mạn nhưng mà em chưa có nghĩ đến cái cảnh như này. Anh thì hay bị sến súa, có khi là hơi bị sến súa. Nhưng mà hay mà. Cái nón của nó, cái nón của nó, từ từ cái nón của nó. Nhưng mà còn chữ E nữa. Còn lúc đầu em gặp anh Sang thì thấy sao? Em có nói là anh hai là người yêu của em mà. Nói Rồi là tự em nhiên chỉ là giỡn mà. Chứ nếu mà thiệt sao nói vậy? đôi khi ai giỡn mà cho người ta đừng có nghi ngờ rồi. Ok, Tại vì mọi ok. người cứ ghét thôi mà. Anh phải tin em chứ. Ok. Nói chung em thấy cái cảm xúc lúc đầu với cái cảm xúc bây giờ nó khác nhau nha. À, Lúc đầu là em thấy không hợp với anh Thông. Nhưng mà khi tiếp xúc ấy, tức là theo kiểu là không thích luôn á, không thích luôn. là không thích người nói nhiều á. À, ok. Nhưng mà khi tiếp xúc anh ấy không có như vậy, anh dễ thương. Cuộc hẹn cà phê với Loan đã chuyển sang một địa điểm khác để có thể giải tỏa nỗi lòng của Phong. Thích Hoa. Thích nhất trong bốn Có cô. hay không? Thích nhất trong bốn cô. Có hay không? Anh thích Hoa hả? Nói một có hay không? Có. Anh có từng thích em không? Anh phải nói ra chứ anh ngọc đầu làm sao? Anh có từng thích em không? Dạ. Nguyên câu. Anh có từng có cảm tình với em. Nếu không thì anh đâu có rủ em ra để hẹn riêng. Giờ hết rồi phải không? Còn nhưng mà tình đó là tình huynh đệ rồi. Anh cũng rất bị, có nghĩa là anh rất là bị thật ra anh bị, có nghĩa là anh bị ngại. Có nghĩa là lúc nào cũng bị ngại hết, có nghĩa là kể lúc mà đi riêng với một người á là không biết nói gì, như lúc mà đi với Loan hôm bữa thì cũng không biết nói gì luôn, chỉ cũng cắm đầu ăn rồi nói chuyện 2-3 cái thôi chứ cũng không có nói chuyện gì nhiều. Anh gặp con gái là anh run hết luôn hả? Đúng rồi. Đến bây giờ ấy, thì mọi người hỏi thì em vẫn ấn tượng tốt với anh. Không phải là em nói là làm cho anh ngại hay là cái gì đâu. Nhưng mà tại tính em là có sao em nói vậy á. Thì đó anh nhận được cái là em rất là, cái mà thích em, cái này em có thể nói là người thật nhất trong tất cả mọi người. Nhưng mà hôm nay được nói chuyện với anh nhiều hơn thì em sẽ thân hơn, thì em sẽ nói chuyện tự nhiên thoải mái hơn. Chứ còn em không thân là em không nói được luôn. Chắc chắn là bây giờ phải thoải mái hơn rồi. Ok. Em xin lỗi nha. Ok, không có. Nghe đi. Nghe đi. Anh Phong gọi. Ồ, anh Phong gọi. Dạ em nghe anh. Alo.
Đang làm gì vậy? Em đang đi chơi với lại anh Lincoln. Chơi vui quá ha. Vui lắm luôn. Đâu có biết tôi ngồi tôi nhậu tôi buồn lắm không? Ủa Phong, em gọi chi vậy? Em Loan nè. Loan hả? Gọi chi vậy? Ở bên Loan mà nhớ đến em hả? Em đang nhậu với Phong. Em nhậu với Phong. Vậy gọi cho Hoa làm chi? Phong nhớ Hoa. Nhớ Lincoln. Phong nhớ Hoa nên gọi cho Hoa. Rồi nói chuyện với Hoa đi. Vậy là anh nhớ Lincoln không có nhớ em, vậy em cúp máy nha. Không, thiệt ra là nhớ Lincoln ít là nhớ em nhiều hơn. Nhiều. Xạo, đưa cái mặt ra đúng đi thì cái sao? Thôi em đang đi chơi với anh Lincoln mà. Em ơi anh Phong hỏi vậy mà anh toàn nói nhớ em không à. Cuộc đời chị như kiểu người đàn bà thay thế vậy đó em. Ủa gì bây giờ gọi cho Hoa làm chi? Ủa, nghe nói Sao vậy? Alo. Alo, thấy tụi anh không? Trời ơi, mạng của anh kém quá nó không có kết nối được. Em thấy là đôi khi ở trong bàn nhậu thì người ta sẽ nói chuyện thoải mái hơn rồi. Nhưng mà đừng phải biết kiểm soát một chút, đừng có lầy quá. Giờ cảm xúc sao? Bình thường mà, Hoa có quyền, anh là cái người nói thẳng với Hoa là em nên đi với cả bố anh để biết được là anh nào làm cho em có cảm giác nhất. Anh rất là khuyến khích điều đó, anh không muốn Hoa vì một cái phút gì đó nhất thời, chạm nắng nhất thời gì đó mà không ghen, cũng có hơi buồn chút xíu thiệt, nhưng mà tức là anh muốn cũng được ở chỗ đó thôi. Nói trời đi em không có được gì. Vui đi em cũng vui. Đó à, vui đi em cũng vui mà. Quá say sưa nói chuyện với Hoa, lúc này Lincoln mới nhớ là đã hẹn với Misoa đi ăn tối. Cuộc hẹn đã bị trễ hơn 2 tiếng. Chị cho Em gọi thử cho đi. chị. Alo em. Anh nghe được chưa? Rồi. Hồi nãy chắc bị lắc mạng. Ủa em đang làm gì rồi? Em vừa mới xong việc, em đang ở 211 nè. Ok. Vậy em đang ở đâu? Em đang đang nhắn tin địa chỉ cho anh để anh qua đón em phải không? Chắc là vậy để cho nó đơn giản rồi coi, sau đó mình coi đi đâu. Ok, thì em sẽ nhắn tin địa chỉ cho anh. Ok. Rồi. Anh đang ở nhà chung hay đang ở đâu á? Anh đang ở quận 2. Ở quận 2. Quận 2 hả? Rồi, ok. Vậy thì em sẽ tập chăm. Rồi, ok em. Cuối cùng đành phải Đói chưa? Em gục ngã gì đó rồi trời ơi, quận 2 qua sông mà xa dữ vậy. Quá xa. Và Phong lại tiếp tục là chủ đề của cuộc nói chuyện của Lincoln và Soa. Với em và Phong làm bạn thì hợp tại vì tính cách như nhau. Không, thật ra nói luôn á là ví dụ như mà em ở bên cạnh Phong em không có cảm giác an toàn, không có cảm giác được bảo vệ, được che chở Về mọi hình thức. về ngoại hình, hình thức cho tới cả tính cách. Thường em thích con trai cao lớn hơn, ví dụ như mà trời ôm cái là thấy đã lắm luôn. Thấy trụ đúng không? Ừ đúng rồi đó, là kiểu là Thích mấy cái thằng mập đúng không? Kiểu ôm mập. ai mập công nhận, nhưng mà đừng có mập quá không, cái kiểu là mấy bạn mà chubby một tí, kiểu người béo ú đó dễ thương, mà phải là có vai rộng. Một người đàn ông có thể thay đổi vì em không? Có chứ, ngày xưa em đã từng có một mối tình như vậy rồi. Còn kiểu mà người mà anh thích kiểu như thế nào? Anh không có cần yêu một người phụ nữ là một người cô xin ở nhà. Tại vì cái thời bây giờ là mình có thể nấu ăn được. Dạ. Người phụ nữ sẽ có công việc của mình. Dạ. Thì tất nhiên là đâu phải lúc nào có thời gian để mà lo cho nhau. Thì hai người phụ nữ với nhau. Cũng như bữa nói có một người phụ nữ thì đợi chờ hai cái đó là hướng anh từ hướng của người đó. Dạ. Có hai cái là sự tưởng tượng và sự tôn trọng. Thật ra có được hai cái đó thì em nghĩ là mình sẽ có tất cả. Trước khi mình làm cái gì thì mình tôn trọng người kia. Dạ. Thì mình sẽ không có làm cái điều mất tục như này. Đúng rồi. Đối với người kia. Tin tưởng thì mình hoàn toàn tin tưởng. Mặc dù người kia, mặc dù ví dụ khi mà muốn là mặc dù có một người thứ ba nói là câu này mày đi này thì nó rất là mạnh khi mà mình tin người yêu của mình. Thì người của anh là phải là thông minh mà hiểu biết. Nhưng lúc anh muốn là hai người nhìn nhau một cái là hiểu nhau, sẽ có cái gì, có cái thần giao cách cảm, thì đó là rất là hay. Đúng rồi, đồng ý, em đồng ý. Có trà chữa cho mọi người nha. Trà chữa hả?
Cái này như kiểu nuôi heo công nghiệp vậy. Có dịch nữa nè. Trời ơi, đi lên đi với Ghê con vậy? sao đẹp dữ vậy? Trời biết vậy mà không ăn Hồi nãy rồi. còn đẹp hơn nữa anh, tại vì Vậy đỡ rồi. chắc là hồi nãy đẹp hơn tại vì em nghĩ là tối nay tụi em hẹn đi Nãy ăn em nhà nhập sơn em hàng. xỉu. Quá đẹp. Hồi nãy Misa bận cái hoa sen đúng không? Không, bận cái đầm hoa hồng định tưởng đi ăn nhà hàng Pháp ai về. Không còn qua. Dịch hả? Ai Đây, chụp đây. trễ giờ Sắp ăn nè, chưa người ăn. này và cô gái kia hẹn hò với Có ai nhau. nữa? Ủa? Trời Ở ơi, bên đất đây ơi. anh Dân. Biến thái. Tôi chỉ thử làm thôi anh hai à, anh đã nói xấu tôi như vậy rồi. Thật ra là Hoa vẫn yêu anh hai. Thôi, Thôi nhưng mà anh mừng cái đấy. Muốn ngồi ở ngoài đây luôn. Anh mừng cái Muốn vô trong nhà. chia tay đi. Ngồi Thôi đây vô thôi. nhà ăn gà. Mọi người ăn chưa? Rồi. Ăn hết rồi, đi nhậu. Để Nhậu chút mỗi đứa để 2 chút nữa. chai. Thôi, Em đã ăn chưa? Dạ, Bọn em chưa chưa ăn, ăn. bọn chưa Một ăn. chút nữa là hết rồi đó. Vậy là ba người đi với nhau hả? Sao Để Linh em đi hẹn hò. đúng là cuộc đời này nó bất công, người thì ăn không hết, người lần không ra. Một mình em mà đi với hai cô rồi, còn anh thì đi một mình. Ai nói gì cũng được, ngày hôm nay Misa là người tổn thương nhất. Sao vậy? Em nghĩ là em được đi ăn nhà hàng. À nhưng mà cuối cùng em bị lừa đúng không? Thịt vịt hả? Thì mai mình đền bù mà, mai mình đi lại mà đúng không? Đi đèn bù mà. Nhớ nha. Nguyên con tôm hùm. Thôi vô Đi vô trong chơi đi. ăn ké. Hôm nay mình đi chơi với anh Lincoln rất là vui. Vẫn như cái cảm xúc ban đầu, anh ấy là người để lại ấn tượng cho mình nhiều nhất. Anh ấy là một cái mẫu người mà cảm giác cho mình thấy là được an toàn khi mà ở bên ảnh. Cảm giác được bảo vệ vậy đó. Kiểu như anh ấy rất là ga lăng, rất là chu đáo từng cái chi tiết nhỏ. Thấy dễ thương. Khi mà ngồi nói chuyện tâm sự với nhau trên xe á, thì cái điều mà Misa bị ấn tượng về Lincoln đó là cái giọng nói rất là trầm, rất là nhẹ và rất là kiểu như là có nhiều cảm xúc á, mà Misa thì lại rất là dễ bị cưa đổ bởi những người mà có cái giọng nói giống như vậy. Bây giờ hình như tự dưng lại bị thích anh Lincoln hơn. Bản thân của Lincoln là không phải là một người chủ động nhiều, có thể là một người bị động, cho nên là sẽ thật ra là Lincoln không biết về bản thân Lincoln phải làm sao để tự cải thiện để mà mở ra cho mọi người, cho nên nó cũng hơi khó ở vấn đề là không biết làm sao để mà Hoa có thể hiểu được nhiều hơn hoặc là Misa có thể hiểu được nhiều hơn. Buổi tối là một sự thất vọng của Misa, nhưng đối với Quỳnh Hoa lại là niềm hy vọng. Câu chuyện tình tay ba sẽ tiếp diễn như thế nào đây?